mọi người, chào mừng đến với channel của YouTuber với 2 triệu subscriber. Trong mơ. Mình là Haven, nhờ dòng đời đưa đẩy nên mình hiện đang ở bang Washington, nước Mỹ. Và nhân dịp được nghỉ lễ lao động của Mỹ thì mình đã quyết định sẽ sang New York City chơi một mình. Ồ, ghê chưa, ghê chưa? Các bạn hãy cùng mình xem New York City có gì hay nha. Nhưng trước khi chúng ta được đi chơi thì chúng ta phải làm một việc các bạn à. Đó là đóng hành lý. Bởi vì sau khi đi New York City là mình sẽ bay lên Buffalo thêm mấy ngày nữa, là một tuần lận á. Nhưng mà mình không có đem theo hành lý ký gửi, cho nên là hy vọng là mình sẽ nhét hết được vô cái vali nhỏ này. Ở Mỹ, ngoại trừ hãng hàng không Southwest ra thì các hãng khác đều phải trả tiền để mua hành lý. Mà chuyến đi này mình đi theo kiểu du lịch ba lô, du lịch tiết kiệm, cho nên là mình sẽ không mang hành lý ký gửi. Xem mình làm ảo thuật nè. Ba la, bá la bum. Xong, ghê chưa? Ok, bây giờ thì lên máy bay thôi. Lần này mình đi chuyến bay xuyên đêm, để đáp xuống New York là đi chơi được luôn. Giờ mình đánh một giấc đã, mở mắt ra là tới New York nha. Ủa sao nhanh vậy? Từ sân bay thì mình đặt Uber về nhà thôi. Đây là tốc độ xe chạy mà mình mong muốn nè. Và đây là thực tế. New York City thì cũng giống như Sài Gòn thôi, đặc sản kẹt xe. Thôi chuyển qua đi xe buýt cho đỡ kẹt nè. Sau khi mình đã để đồ lại ở nơi ở và làm thêm một giấc nữa thì mém xíu trễ xe buýt. Chạy muốn chết luôn, may mà bắt kịp xe. Ý giờ ơi sao đông quá, thôi chuyển qua đi tàu điện cho đỡ đông nha. Không biết có bạn nào giống mình không, nhưng mà cứ hồi hộp là sẽ đi lên lộn tàu rồi đi lộn tới phương trời nào luôn á. Nhưng mà sau 7749 lần kiểm tra thì mình cũng đã lên được đúng tàu. Thật ra thì hệ thống tàu điện ngầm ở New York cũng khá là cũ rồi, không có đẹp và mới như đợt mình đi Nhật, nhưng mà nó vẫn rất là nhanh và tiện, cho nên mọi người ở New York hầu hết đều sử dụng cái này. Ta-da! Sau 1 tiếng đồng hồ thì mình đã vào được trung tâm thành phố rồi. Đây là Times Square, quảng trường thời đại. Thật ra lúc trước quảng trường này có một cái tên khác, nhưng mà sau khi tòa soạn báo The New York Times chuyển về đây thì quảng trường này cũng đổi tên theo tên tòa soạn báo luôn. Ở đây thì mình thấy ấn tượng nhất là những tòa nhà cao thì là cao và nhiều biển quảng cáo chạy liên tục. Rất là hại điện, hiện đại chứ. Đây là người bạn mình hẹn cùng đi chơi nè. Hai đứa đều ngại camera cho nên đứng trước ống kính nó cứ lạ lạ sao á. Bạn nào mà thích shopping thì chắc là ở đây cả ngày cũng được. Nguyên một con đường này và những con đường bên cạnh nữa đều là những cửa hàng lớn, những cái khu mua sắm của các thương hiệu rất là nổi tiếng. Còn mình thì không mê shopping lắm, nhưng mà mình đói lắm rồi cho nên là mình phải đi ăn đây. Tiệm này tên là Ichiran, một chuỗi tiệm mì Nhật đã có tuổi đời hơn 80 năm rồi. Và đây là chi nhánh ở New York của nó. Tiệm còn chưa mở cửa mà đã có một hàng người đứng đợi, trong đó có mình. Trong lúc đứng xếp hàng thì họ sẽ phát cho cái tờ này để mình điền order luôn. Và đây là hình ảnh 3 con người đang đứng chờ mà bụng đói meo nên phải làm trò hề để quên đi cái đói. Cái lối màu đỏ là chỗ mình vào ăn, còn cái lối màu xanh là của nhân viên. Vô được tới bên trong rồi, mừng quá mọi người ơi. À quên, ở trong tiệm này thì ánh đèn nó hơi tối cho nên là mọi người thông cảm nha. Mình có kêu người ta bật thêm đèn mà người ta không chịu á chứ. Không có chiều YouTuber gì hết trơn á. Mình thấy tiệm này rất hợp với những người hướng nội và dân FA nha. Cho bạn một không gian rất là riêng tư, mạnh ai nấy ăn, không ai làm phiền ai hết. Hoặc là đang đi với bạn mà tự nhiên nó nói chuyện thấy ghét quá cũng kéo lại được luôn. I'm feeling antisocial today. Mà mọi người có thắc mắc con bạn mình đang làm gì không? Hóa ra là trái trứng này nó còn vỏ, mình phải tự bóc mọi người ơi. Mà mình bóc thấy ghê quá nên bỏ qua khúc này nha. Đây, món chính đã lên rồi. Mì được để ở trong một cái tô rất là thú vị. Tô hình chữ nhật và có một cái nắp ở trên. Chắc là để giữ nhiệt cho nó nóng lâu á. Nhưng mà tại sao cái tô lại hình chữ nhật ta? Và trong tô thì chỉ có mì và 2 miếng thịt thôi. Còn lại topping thì họ sẽ để riêng, gồm có rong biển, nấm, hành lá, 3 miếng thịt và trái trứng lúc nãy mình bóc nè. Bây giờ mình sẽ trổ tài trang trí nha. Nhưng mà hóa ra là không có tài gì hết trơn á. Bỏ miếng rong biển vô mà nó còn rớt lên rớt xuống nữa, thiệt là. Chắc là phải đi học một khóa nghệ thuật trang trí sắp xếp đồ ăn thôi. Thôi mệt quá, đổ hết vô luôn cho lẹ đi chứ đói bụng lắm rồi. Đây, đầu tiên mình húp thử miếng nước dùng nha. Wow, nó rất là vừa ăn luôn đó mọi người. Tính tới bây giờ thì đây là tiệm ramen mình thích nhất trong tất cả các tiệm mà mình đã ăn. Ở đây thì mình được tùy chỉnh tất cả các thành phần theo ý thích của mình. Ví dụ như là độ mặn của nước dùng nè,
Thậm chí là bạn còn chọn được cái độ dai hay mềm của sợi mì luôn. Bây giờ để mình trình diễn cho mọi người xem kỹ năng dùng đũa của mình nè. Trời ơi, thôi lấy cái muỗng múc luôn cho rồi. Trong lúc ăn miếng thịt này thì mình đã nghía được một thứ. Đó là dĩa thịt xá xíu bạn mình gọi thêm. Mình thấy nó ăn ngon hơn cái thịt có kèm trong set, tại vì nó đã được ướp thấm gia vị rồi. Hay tại đồ chôm nên nó ngon ta? Trong lúc bạn mình ăn thêm vắt mì thì mình đã gọi phục vụ để đem món tráng miệng lên cho mình. Ta-da, nó đây rồi. Thank you. Đây là món matcha pudding. Phía trên thì có một chút nước đường, còn mấy cục màu đen thì chắc là xương sáo hả? Cái vị trà xanh nó rất là thanh và nó chỉ ngọt nhẹ thôi. Cái vẻ mặt của mình là cái vẻ mặt đang tiếp nhận một hương vị mới nha mọi người, chứ không phải là do nó dở. Sau khi ăn tráng miệng cho bớt ngán rồi thì mình lại quay lại với tô mì. Và cái vấn đề nó lại tới rồi đây. Tại sao cái tô mì này lại hình chữ nhật ta? Có ai giải thích cho mình không? Chứ cái tô mì như vậy nó rất là khó húp nước. Ở dưới đáy tô mì nó có ghi chữ gì nè. Bạn nào biết tiếng Nhật thì đọc nha, chứ mình không biết. Sau đó thì đi đến địa điểm tiếp theo thôi. Ở trên đường đi mình để ý New York có rất là nhiều những cái gian hay là cái buồng nhỏ nhỏ như vậy nè. Nó là một phần của cái nhà hàng bên tay phải nhưng mà nó lại ở ngay trên mặt đường luôn. Và cái thứ hai mình thấy rất nhiều đó là những cái khung sắt xây dựng. Phía trên người ta đang thi công cái gì đó, còn phía dưới thì mình vẫn đi bộ bình thường. Đi một hồi thì cũng tới nơi rồi đây. Đây là một buổi triển lãm bạn mình rủ mình tới. Cũng hên là tụi mình đã tới được ngay đúng cái tuần cuối cùng mà họ đang mở triển lãm. Dự án này thì họ đã thu thập những cái câu chuyện, những cái tâm sự của những người lạ giấu tên khắp các nơi và họ trưng bày tất cả ở đây. Mình thấy nó rất là hay và mình cũng đã để lại vài dòng. Không biết ai có duyên đọc được ha. Là một người đam mê trà sữa thì làm sao mình có thể bỏ trà sữa ra khỏi danh sách ăn uống được chứ? Hồi còn ở Việt Nam thì mình uống trà sữa hoài à, có khi một ngày uống 2 ly luôn. Nhưng mà qua bên đây thì đi mua xa mà giá nó cũng cao, cho nên là 2-3 tuần mình mới uống một lần. Có khi mấy tháng mới uống một lần luôn á. Ủa mà có gì đó sai. Người ta không có bỏ miếng đường nào cho mình hết. Đi chơi với bạn thì chắc chắn lúc nào cũng phải có cái màn check-in sống ảo này rồi. Okay. Đây là bạn cùng phòng của mình thời đại học. Tụi mình lại đi xuống trạm tàu điện ngầm để đi đến địa điểm tiếp theo nè. May mà bạn mình nó cũng rành cái này. Đi theo nó thì không có sợ lên lộn tàu nữa. Nhưng mà đi sát bên tàu như vậy cứ thấy ghê ghê làm sao á. Thôi mình xin phép chuyển cảnh nha. Nhà hàng này là bán đồ ăn của Úc. Mình chưa đi Úc bao giờ, cũng chưa có ăn thử đồ ăn Úc, cho nên mình cũng không biết là nó có ngon không nữa. Nhưng mà nhìn cái nhà hàng thì đẹp nha. Nhìn kiểu rất là ấm cúng và thân mật. Món ăn họ cũng trang trí đẹp mắt nữa. Mình đã gọi một món appetizer, tức là món khai vị. Tại vì mình ăn mì với uống trà sữa no quá. Phần của mình thì gồm có bánh mì nướng, phía trên có tôm và rau cải, còn phía dưới là một cái sốt hơi chua chua, chắc là làm từ cà chua. Cái vị này nó vừa rất là lạ nhưng mà nó lại vừa rất là quen. Nó hơi chua chua và có vị béo của bơ. Đây, tới cái miếng này là ngán lắm rồi bởi vì nó nhiều bơ, nó béo quá. Nhưng mà vì không có muốn bỏ phí cho nên là mình ráng ăn hết. Ăn no nê rồi thì phải đi chơi cho nó xuống bụng đúng không? Đây là cây cầu Brooklyn. Nó có xuất hiện trong vài bộ phim rất là nổi tiếng. Đó là Google nói vậy chứ mình cũng không biết. Ở đây có một cái view ngắm hoàng hôn rất là đẹp luôn. Cây cầu này cũng dài và có nhiều khách du lịch đi lắm. Bạn nào mà có thời gian á, đi hết cái cầu là qua tới Brooklyn luôn. Còn tụi mình thì chỉ đi một nửa rồi quay về lại Manhattan. Tụi mình quay về để ghé qua cái chỗ này nè. Khu này gọi là World Trade Center. Và ở trong video mình đang quay một cái khu trung tâm thương mại lớn. Kiến trúc của nó hơi khó hiểu. Nhìn cái góc này thì giống một con chim đang sải cánh đúng không? Nhưng mà nhìn từ phía bên hông thì lại giống như một bộ xương cá. Chỗ này mà ai muốn chụp hình đẹp thì nhớ đi ban ngày. Còn muốn ngắm đèn như vậy thì đi buổi tối nha. Nhìn từ bên trong thì nó cũng hoành tráng không thua gì bên ngoài luôn. Mặc dù tối rồi nhưng ở đây mình thấy vẫn còn đông lắm. Thôi mặc kệ mọi người đi shopping, tôi đi về ngủ cái đã. Nếu bạn thấy thích video này thì nhớ bấm like và theo dõi để đón xem phần tiếp theo nha.